Làm thế nào để có thể thiết kế ra những cái landing page chuyên nghiệp để có thể bán hàng, để có thể sử dụng vào mục đích là chạy quảng cáo, hay đơn giản là các bạn muốn quảng bá sản phẩm dịch vụ bạn ở trên đa kênh. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video chi tiết để hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta làm ra những cái mẫu landing page chuyên nghiệp. Đó, ví dụ như ở đây thì mình có một cái landing page về một cái sản phẩm về mắt kính thời trang ha. Thì đây là một cái landing page mình dùng để chạy quảng cáo Facebook và TikTok. Khi mà khách hàng xem quảng cáo ấy thì họ click, thay vì có thể là nhắn tin hoặc là mua hàng, đúng không? Thì cái landing page nó sẽ chuyển qua một cái trang giới thiệu sản phẩm như thế này. Đó, và chúng ta sẽ thiết kế làm sao cho nó thật là bắt mắt. Đó, gồm những cái đủ thông tin, và khách hàng họ mua hàng thì họ sẽ điền cái thông tin vào đây. Các bạn, họ sẽ bấm nút mua. Và khi mà họ bấm vào nút mua đó thì nó chuyển qua cái trang cảm ơn như thế này ha. Và cái data của khách hàng nó sẽ đổ về một cái trang Google trang tính, để chúng ta có thể có được cái thông tin của khách hàng tiềm năng, ví dụ như là cái ngày đặt này, cái tên này, cái số điện thoại này và địa chỉ, cũng như là sản phẩm của khách hàng đặt. Và từ đó thì chúng ta sẽ có các cái chiến lược chúng ta tư vấn. Đối với sản phẩm bên mình á, thì sẽ có một bạn sale gọi điện tư vấn và cuối cùng là leader cho khách hàng. Thì đấy là cái quy trình mà mua hàng của một cái landing page dùng để chạy quảng cáo Facebook và TikTok. Ngoài ra thì nó cũng có rất là nhiều những cái mẫu landing page. Ví dụ như ở đây mình có một cái mẫu về mỹ phẩm này. Cái giao diện nó khá giống với lại cái giao diện mua hàng ở trên TikTok Shop. Và các bạn cũng có thể làm ra được những cái đánh giá, những cái thiết kế cho nó đẹp và bắt mắt nhất, để chúng ta có thể tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi ha. Ngoài cái sản phẩm về thương mại điện tử ra, các bạn cung cấp những cái sản phẩm, ví dụ như các bạn là bán những cái khóa học này, các bạn làm những cái dịch vụ ha, ví dụ như là về khách sạn này, bất động sản này, hay là coaching vân vân, thì chúng ta cũng phải biết cách dùng những cái landing page để giúp cho các bạn có thể thu thập cái data khách hàng. Ví dụ ở đây thì mình cũng có một cái giải pháp, ví dụ như mình có một cái khóa học miễn phí thì mình cũng có thể thiết kế ra một cái landing page như thế này ha, và mình sẽ chạy quảng cáo nó ở trên đa kênh. Và khi mà khách hàng họ điền ấy thì ok, họ sẽ điền đủ cái thông tin này, và cuối cùng mình sẽ có được cái thông tin của khách hàng tiềm năng của mình. Ví dụ như vậy đấy, thì mình đã giới thiệu sơ lược về những cái tính năng và những cái công dụng của landing page rồi. Và bây giờ thì mình sẽ làm hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta có thể thiết kế ra những cái landing page như thế này ha. Để thiết kế landing page thì các bạn sẽ cần phải có hai cái trước các bạn nha. Đầu tiên là chúng ta phải có tên miền. Thứ hai nữa, chúng ta phải có tài khoản landing page. Thì ở đây mình đã sử dụng cái nền tảng của Landipay để chúng ta có thể thiết kế ra cái landing page nha. Để đăng ký tài khoản landing page thì đầu tiên các bạn có thể click vào cái đường link bên dưới mình ghim ở phần bình luận. Thì các bạn có thể kích vào để chúng ta tạo tài khoản nha. Sau khi các bạn đã click vào thì nó sẽ hiện ra một cái trang như thế này. Nếu như các bạn chưa có tài khoản thì các bạn sẽ ấn vào nút cho mình là nút đăng ký miễn phí nhé. Đấy, ở đây nó sẽ có một cái nút đăng ký miễn phí. Hoặc là các bạn cũng có thể là sử dụng cái tài khoản Google để chúng ta đăng ký nhé. Ở đây thì mình sẽ sử dụng tài khoản Google cho nó nhanh nha các bạn. Rồi chúng ta sẽ ấn vào nút tiếp tục. Sau đó thì nó sẽ chuyển qua một cái trang như thế này. Thì đầu tiên các bạn sẽ nhập cái tên của các bạn vào, và chúng ta sẽ nhập mật khẩu vào nha các bạn. Và cuối cùng chúng ta sẽ tiến hành là nhập cái số điện thoại của chúng ta vào nhé. Sau khi các bạn đã tiến hành là đăng ký xong thì các bạn sẽ tiến hành nhập mã gửi về trên cái điện thoại hoặc là Zalo của chúng ta nhé. Sau khi các bạn đã tiến hành tạo tài khoản xong thì nó sẽ hiện cái giao diện như thế này ha. Đây là một cái tài khoản mà mới tạo ha. Mình sử dụng một cái email mới hoàn toàn để tạo mới để cho các bạn dễ hình dung. Đấy. Và nó cũng giống như cái giao diện như trên màn hình của mình thôi. Những bạn nào mà chúng ta sử dụng cái landing page với mục đích là chúng ta học và chúng ta làm ra những cái landing page để giới thiệu thôi thì chúng ta có thể xài bản miễn phí nhé. Còn nếu như bạn nào mà xác định là sử dụng cái landing page để chúng ta kiếm tiền, để chúng ta bán hàng và chúng ta làm thì các bạn nên đăng ký cái gói Pro. Bởi vì trong cái gói Pro thì các bạn mới có cái tính năng về tích hợp cái form auto, nó sẽ đổ về cái Google trang tính. Còn nếu như các bạn xài bản miễn phí thì nó có rất là nhiều hạn chế. Ví dụ như các bạn không có chứng chỉ bảo mật ở trên website, rồi là cũng không cấu hình được cái data form, mà kiểu như nó bị hạn chế rất là nhiều tính năng ha. Thì các bạn cũng có thể là trải nghiệm cái bản miễn phí trước. Bạn nào mà thực sự có nhu cầu thì các bạn mới cần phải đăng ký tài khoản Pro thôi. Như vậy chúng ta đã làm xong cái bước 1 là tạo được cái tài khoản landing page rồi. Bước 2 thì các bạn sẽ tiến hành là mua tên miền giúp mình nhé. Vậy thì mua tên miền thì các bạn sẽ làm như thế nào ha? Đầu tiên để mua tên miền thì các bạn sẽ sử dụng cho mình cái nền tảng là hostinger.com nhé. Các bạn sẽ vào cho mình cái website là hostinger.com. Đối với những bạn nào mà chúng ta chưa có tài khoản thì các bạn sẽ bấm vào cho mình cái nút là login, tức là nút đăng nhập đấy. Và ở đây thì các bạn sẽ có thể là bấm vào để tạo một cái tài khoản mới, hoặc là các bạn có thể sử dụng Google để đăng nhập luôn. Thì mình sẽ sử dụng tài khoản Google để đăng nhập các bạn nhé. Rồi sau khi các bạn đã tiến hành là sử dụng tài khoản Google để đăng nhập thì lúc này các bạn sẽ bấm vào cho mình nút là domain, tức là mục tên miền. Và các bạn sẽ bấm vào cho mình cái nút là mua một tên miền mới các bạn nha. Đó, ví dụ như ở đây thì các bạn sẽ chọn cái tên miền mà các bạn muốn sử dụng. Đấy, ví dụ như bình thường thì mình sẽ sử dụng tên miền.com. Còn nếu như các bạn muốn tiết kiệm cái chi phí trong cái thời gian đầu thì các bạn có thể mua tên miền.shop. Ví dụ như ở đây mình sẽ mua
Rồi ví dụ như ở đây thì mình sẽ tìm một tên miền, ví dụ như là mắt kính đẹp.shop chẳng hạn đi ha. Đối với tên miền mắt kính đẹp.shop thì năm đầu tiên mình chỉ mất đâu đấy khoảng 24.000, thì mình sẽ mua cái tên miền này để mình làm nhé. Còn nếu như bạn nào mà muốn mua tên miền chuyên nghiệp hơn thì các bạn có thể mua .com, thì nó sẽ kiểu uy tín hơn nhé. Nhưng mà năm đầu thì có khả năng là nó sẽ mất nhiều hơn, 140.000 cho năm đầu tiên. Ở đây thì mình sẽ mua cho các bạn một cái tên miền mẫu là mắt kính đẹp.shop để mình hướng dẫn các bạn làm nhé. Thì các bạn sẽ ấn vào nút mua ngay giúp mình này. Đó, thì ở đây mình sẽ, các bạn nhớ nhé, đối với những cái tên miền ví dụ như .shop hay là .online ấy, thì năm đầu tiên nó rất là rẻ, nó có mấy chục ngàn thôi. Nhưng mà mấy năm sau thì nó rất là đắt nha. Thế nên là các bạn nào xác định mua lâu dài thì các bạn nên mua tên miền .com, .net hoặc là .vn, ví dụ vậy. Ở đây thì mình sẽ mua tên miền là .shop. Và ở đây ấy, thì mình sẽ ấn vào nút là chọn cái phương thức. Ở đây các bạn nhập thẻ Visa vào và tiến hành là hoàn tất thanh toán các bạn nhé. Đấy, các bạn sẽ nhập thẻ Visa vào để tiến hành thanh toán cái việc mua tên miền của các bạn đã tiến hành là đăng ký tên miền xong á, thì nó sẽ hiện tên miền của chúng ta ở đây. Các bạn bấm vào cho mình cái nút quản lý nhé các bạn. Ở trong cái mục quản lý này thì các bạn sẽ ấn vào cho mình nút là DNS máy chủ tên miền. Và ở đây chúng ta sẽ cần phải làm một số bước để có thể sử dụng tên miền này. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ ấn vào nút xóa bỏ tất cả những cái bản ghi cũ giúp mình nhé. Các bạn bấm vào xóa tất cả những cái bản ghi cũ ở đây giúp mình này. Sau khi các bạn đã tiến hành xóa những cái bản ghi cũ xong thì các bạn sẽ tiến hành là làm cho mình như sau nhé. Đầu tiên các bạn quay lại ở cái giao diện landing page mà chúng ta mới tạo tài khoản xong á. Các bạn sẽ bấm vào cho mình cái nút là landing page và các bạn sẽ bấm vào nút là tên miền ở đây các bạn nhé. Ở mục tên miền này thì các bạn sẽ ấn vào cho mình cái nút là tạo tên miền. Và các bạn sẽ chọn cho mình nền tảng là landing page cloud DNS. Các bạn sẽ nhập tên miền các bạn vừa mua xong. Ví dụ ở đây là mình sẽ nhập là mắt kính đẹp.shop nha các bạn. Đây, các bạn nhớ là phải ghi đủ 3 chữ www.matkính-đẹp.shop nha. Và chúng ta sẽ ấn vào nút tạo tên miền. Sau khi các bạn đã tiến hành là tạo tên miền xong rồi ấy, thì bây giờ các bạn sẽ ấn vào nút là 3 chấm ở đây. Các bạn sẽ có cái nút là xác thực này và bấm nút xác thực giúp mình. Tuy nhiên ở đây thì nó sẽ báo là cái tên miền của chúng ta ở đây chúng ta chưa trỏ về cái landing page. Thế nên là các bạn sẽ phải làm thêm một cái bước nữa. Lúc này thì các bạn sẽ tìm cho mình từ khóa là trỏ miền Hostinger landing page. Và nó sẽ xuất hiện ra chúng ta một cái bài viết để hướng dẫn chúng ta trỏ tên miền nhé. Các bạn sẽ click vào đây. Trỏ tên miền từ Hostinger các bạn nha. Đầu tiên thì chúng ta cần phải làm như sau nhá. Bước đầu tiên thì chúng ta cần phải thêm 2 cái bản ghi sau này. Đấy, nó bảo chúng ta cần phải làm 2 cái bản ghi sau. Đầu tiên thì là loại là CNAME, thì các bạn sẽ quay lại ở đây, các bạn chọn là kiểu là CNAME này. Rồi, thứ hai nữa là name, tức là cái mục số 2 ấy, thì các bạn sẽ nhớ là chọn cho mình này là www đúng không ạ? Dán vào đây nhé. Số 3 thì các bạn sẽ copy cái DNS landingpage.com này, chúng ta sao chép và chúng ta dán vào đây giúp mình. Và sau đó các bạn ấn nút thêm bản ghi nhé. Rồi chúng ta đã làm xong cái bản ghi số 1 rồi. Thì bây giờ các bạn sẽ tiến hành là quay lại và chúng ta thêm bản ghi số 2. Bản ghi số 2 thì loại nó sẽ là loại A. Thì các bạn sẽ chọn cho mình đúng là loại A rồi này. Tên thì nó sẽ là name là A còng. Và điểm đến nó sẽ là cái IP này. Thì các bạn sao chép cái dãy số IP này nhé. Và chúng ta sẽ dán vào đây. Đây chính là cái dãy số IP của landing page. Các bạn ấn nút thêm bản ghi giúp mình nhé. Thì bây giờ các bạn đã làm xong cái bước là chúng ta thêm được 2 cái bản ghi của cái tên miền này rồi. Tức là chúng ta đã trỏ cái tên miền về trên cái nền tảng landing page. Các bạn quay lại landing page này thì các bạn sẽ đợi nhé. Tùy vào cái nhà cung cấp tên miền. Ví dụ như cái Hostinger thì chúng ta sẽ mất khoảng 3 cho đến 10 phút này nó sẽ cập nhật thôi. Thì các bạn nhớ là bấm nút xác thực là được. Và để làm landing page thì đầu tiên các bạn sẽ bấm vào nút landing page này. Các bạn sẽ tiến hành là vào trong mình là mục thư viện mẫu. Ở đây thì các bạn muốn tiết kiệm thời gian và làm nhanh thì các bạn có thể sử dụng mẫu có sẵn nha. Đây các bạn sẽ chọn vào cho mình phần là mẫu thiết kế nổi bật. Đối với những bạn nào mà sử dụng tài khoản miễn phí thì thường là cái mẫu của chúng ta sẽ ít hơn. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chọn mẫu nhé. Mình sẽ chọn vào mẫu thiết kế nổi bật. Và mình sẽ sử dụng cái mỹ phẩm này đi ha. Mình ấn vào nút là xem trước này. Rồi, mình xem trước thì mình thấy là cái mẫu này nó cũng khá là đẹp. Và mình cũng đang chạy quảng cáo trên TikTok. Thế nên là mình sẽ dùng cái mẫu này nhé. Thì mình sẽ ấn vào nút sử dụng các bạn này. Thì đầu tiên các bạn sẽ đặt tên cho nó. Ví dụ như ở đây là mỹ phẩm mắt kính ha. Mình sẽ làm một cái sản phẩm nhé. Và các bạn sẽ chọn cho mình là mobile only. Tức là nếu như các bạn chạy quảng cáo TikTok thì TikTok chủ yếu là người ta chỉ dùng lên điện thoại thôi. Thì các bạn có thể sử dụng là chỉ thiết kế cho điện thoại nhé. Response là cũng là thiết kế cả trên máy tính cả điện thoại nữa. Còn Adaptive thì các bạn ít dùng hơn. Thì mình khuyên nếu như các bạn chỉ chạy trên điện thoại bán trên điện thoại bán TikTok thì các bạn chọn là mobile only. Còn nếu như các bạn thiết kế để chạy Facebook chạy đa kênh thì chúng ta nên chọn Response. Ở đây thì mình sẽ sử dụng mobile only để mình thiết kế nhanh để một cái landing page chạy quảng cáo TikTok. Thì mình sẽ ấn nút tạo landing page này. Rồi khi mà các bạn bấm nút tạo landing page rồi thì ở đây nó sẽ hiện ra cái giao diện. Cái bước đầu tiên các bạn cần phải làm là bấm vào cho mình cái nút thiết lập bánh răng cưa ở góc nhỏ màn hình ở đây. Các bạn chọn cho mình nút là SEO và social nhé. Và chúng ta đặt cái tiêu đề đã.
Ví dụ như vậy đi ha. Thứ nhất là mô tả trang thì các bạn sẽ viết đơn giản thôi. Đấy, các bạn sẽ viết mô tả sản phẩm thôi các bạn nha. Và từ khóa về trang, ví dụ như từ khóa sản phẩm thôi các bạn. Kính râm đúng không ạ? Kính mắt. Đấy. Thì mình viết một vài cái từ khóa nó liên quan đến cái sản phẩm của mình thôi. Ví dụ như các bạn bán mỹ phẩm thì ghi là mỹ phẩm vào. Kem body ví dụ vậy. Rồi hình ảnh khi chia sẻ này thì các bạn sẽ chọn cái hình ảnh sản phẩm nhé. Ở đây thì mình sẽ chọn cái hình ảnh này. Đấy, khi chia sẻ thì nó hiện ra ảnh này. Rồi, hình ảnh thu nhỏ, tức là cái biểu tượng nhỏ nhỏ ở trên cái web ấy, thì các bạn chọn vào đây nhé. Thì thường là chúng ta sẽ sử dụng logo của thương hiệu. Và lúc này các bạn đã tiến hành là cập nhật xong mô tả rồi, các bạn ấn vào nút X, nó sẽ tự động lưu nha các bạn. Và các bạn sẽ ấn vào nút xuất bản cho mình nhé. Rồi như vậy thì mình đã thiết lập về cái thông tin cơ bản của trang xong. Sau khi mà mình đã thiết lập cái thông tin cơ bản của trang rồi thì bước tiếp theo chúng ta cần phải làm là chúng ta sẽ sửa cái nội dung ở trên trang. Đầu tiên thì các bạn sẽ sửa cái tên này đúng không ạ? Rồi mình sẽ sửa thành kính râm. Ở đây các bạn click vào mục ảnh, bấm vào nút thêm ảnh cho mình nhé. Các bạn có thể chọn sản phẩm hoặc là các bạn có thể ấn vào nút cài đặt ở đây này, nó hiện ra các cái ảnh cũ. Thì bước đầu tiên các bạn sẽ ấn vào nút X để xóa mấy cái ảnh cũ đi. Sau đó các bạn sẽ tiến hành là thêm cái ảnh mới vô nhé, danh sách ảnh mới vào. Đấy. Rồi mình thêm ảnh mới vô rồi nhé. Mình sẽ chọn cái ảnh này làm ảnh chính đi. Đấy. Tiếp đến các bạn có thể là sửa những cái phần giá. Ví dụ như cái này đúng giá là mình sẽ bán 249.000 luôn, đúng giá luôn nhé. Còn nếu như các bạn nào mà muốn ấy các bạn có thể sửa xuống ha. Nhưng mà cái sản phẩm này đúng là mình bán 249 luôn, mình không cần phải sửa. Rồi các bạn sửa tên sản phẩm này. Các bạn chỉ cần click đúp chuột vào đây thôi. Cái này sửa rất là dễ các bạn. Mình sẽ viết nhé, mình sẽ viết sửa vào đây các bạn nhé. Rồi các bạn sẽ sửa cái tên sản phẩm này. Và các bạn sẽ sửa tất cả những cái thông tin ở phía bên dưới này luôn. Đấy. Các bạn sẽ tiến hành là sửa cái tiêu đề, rồi là sửa những cái từ khóa và tất cả những thông tin dưới đây phù hợp với sản phẩm của bạn nhất nhé. Những cái phần này thì nó sửa rất là dễ, các bạn chỉ cần đúp chuột vào để chúng ta gõ lại thôi, thì đánh máy lại thôi thì nó rất là dễ rồi, thế nên là mình sẽ không có nói sâu nhé. Đấy, các bạn chỉ cần ví dụ như ở phần này thì thêm ảnh á, thì chúng ta ấn vào nút thêm ảnh này, chúng ta tải ảnh lên thôi. Còn nếu như những cái phần mà thông tin chữ thì các bạn đúp chuột vào, các bạn sẽ sửa thôi. Sau khi các bạn đã tiến hành là sửa cái thông tin ở trên landing page này xong á, thì mình sẽ chỉ cho các bạn một cái phần quan trọng, đó chính là phần cấu hình form. Phần này nó là một cái phần rất là quan trọng nha, để chúng ta có thể nhận data. Vậy thì các bạn sẽ kéo xuống phía bên dưới này, chúng ta sẽ thấy ở đây nó chính là cái form. Vậy thì cái form này nó sẽ là một cái quyết định đến cái việc là đặt hàng. Vậy thì bây giờ mình sẽ sửa lại cái form này như thế nào ha. Ví dụ như ở đây nó có một cái form sẵn rồi. Đấy, các bạn ví dụ như ở đây là họ và tên hợp lý rồi này, cái số điện thoại ok rồi này, số lượng và địa chỉ này. Thì các bạn một là các bạn giữ nguyên form này cũng được. Còn trong trường hợp mà các bạn muốn là kiểu như cấu hình thêm á, thì các bạn có thể ấn vào nút đây. Các bạn ấn vào nút là thêm trường nhé. Nhớ là đúp vào cái chuột phía bên trong nhỏ nhé. Ấn vào nút thêm trường thì nó sẽ hiện ra các cái mục. Ví dụ như ở đây mình muốn tạo ra một cái sản phẩm để người ta có thể chọn luôn. Đấy, thì mình sẽ chọn là hộp chọn giá trị combo box. Mình ấn vào nút thêm mới này. Và mình click vào trong cái form nhỏ này nhé. Ví dụ như ở đây thì mình sẽ ghi thẳng là chọn số lượng luôn. Đó, ví dụ như mình là một sản phẩm nha, 249k cộng ship, miễn ship nha. Rồi 2 cái. Ví dụ vậy, ở đây thì mình sẽ ghi rõ cái sản phẩm luôn để cho khách hàng có thể dễ cân nhắc và đặt. Đó, mình sẽ xóa cái ô số lượng cũ nhỏ này đi nhé. Mình sẽ đưa cái form mới của mình vào đây. Đó. Và địa chỉ á, thì các bạn có thể để mặc định ở đây cũng được. Rồi. Và như vậy thì nó là hợp lý hơn đúng không ạ? Rồi tiếp đến này, nếu như trong cái trường hợp mà nó có cái form nổi á, các bạn bây giờ mình sẽ ấn vào lưu xuất bản nhé. Mình ấn vào nút tiếp tục các bạn này. Thì ở đây nó sẽ ra cái trang demo chúng ta ở đây nhé. Nó sẽ ra một cái trang demo như thế này. Đó, cơ bản là cái thông tin của mình nó cũng tạm rồi. Mình ấn vào nút mua chẳng hạn đi, thì nó sẽ hiện ra cái form như thế này. Các bạn nhớ nhé, khi mà các bạn ấn vào nút mua mà nó hiện ra một cái pop up như thế này, cái là một cái cửa sổ bật lên á, thì các bạn nhớ là phải vào trong cái landing page và các bạn phải bấm vào cái nút nhỏ ở phía bên góc trái màn hình của chúng ta, có cái chữ pop up, các bạn bấm vào đấy giúp mình. Và nhớ là bấm vào nút chỉnh sửa cái này nhé, bởi vì hai cái này là khác nhau. Đấy, cái lúc nãy mình đang sửa là khác, cái này một cái khác nữa. Thì các bạn click vào đây nhé, mình sẽ xóa cái ô số lượng cũ đi này. Và mình thêm trường này, mình chọn vào nút là hộp chọn giá trị combo box này. Rồi lúc này thì mình sẽ kéo cái này lên. Đó, mình ấn vào nút thiết lập và mình sẽ cài lại. Ví dụ như ở đây nhé, mình sẽ ghi là chọn sản phẩm đi ha, giống như lúc nãy luôn. Ví dụ vậy, rồi ok. Và sau khi mà mình đã thêm này họ tên số điện thoại, sản phẩm đến địa chỉ ok rồi, mình sẽ kéo cái nút mua ngay này lên phía trên một tí này. Rồi, mình thấy nó cũng ổn rồi đấy. Và bây giờ thì mình sẽ ấn vào nút là tiến hành là mình sẽ xuất bản lại nhé. Như vậy thì cơ bản là cái landing page của mình đã hoàn thành. Ví dụ như vậy đi ha. Sau khi các bạn đã tiến hành là xác thực cái thành công cái tên miền á, thì các bạn sẽ ấn vào nút xuất bản giúp mình nhé. Và các bạn sẽ ấn vào nút tiếp tục.
Ở đây thì các bạn sẽ chuyển qua ở cái ô tên miền riêng, miền mà chúng ta muốn chọn, và các bạn sẽ ấn vào nút là xuất bản các bạn nhé. Thì lúc này là cái landing page của bạn nó đã hoàn thành rồi. Ví dụ như trong trường hợp mà các bạn có nhiều cái mẫu sản phẩm khác nhau á, thì ở trong cái mục tên miền riêng các bạn có thể đặt thêm một cái mục là cái link, cái tên của mã sản phẩm. Ví dụ như ở đây mình sẽ để là kính tráng gương nhá. Mình có thể là ghi thêm cái mã tráng gương đấy, 01 chẳng hạn đi. Các bạn xuất bản lại nhé. Thì lúc này nó sẽ là một cái đường link khác. Và một cái tên miền như thế này thì các bạn có thể sử dụng để làm được nhiều cái landing page khác nhau. Như vậy cơ bản là các bạn đã có thể làm được một cái landing page có thể bán hàng thành công rồi, đúng không ạ? Nhưng chưa xong đâu. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta cấu hình form. Cơ bản là cái landing page đã xong rồi, nhưng mà các bạn phải làm thêm một cái bước nữa là cái bước cấu hình form và làm trang cảm ơn nữa thì các bạn mới có thể chạy được quảng cáo nhé. Rồi, đầu tiên ví dụ như trong trường hợp khách hàng bấm vào nút mua đây, khách hàng họ điền thông tin, nhưng mà cái thông tin này nó sẽ đổ về đâu, đúng không ạ? Là chúng ta chưa cấu hình form. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình form nhé. Để cấu hình form á, thì đầu tiên các bạn sẽ quay lại ở cái giao diện quản lý và các bạn sẽ vào cho mình phần tích hợp. Ở phần tích hợp này các bạn sẽ bấm vào nút là cấu hình form giúp mình nhé. Ở phần tích hợp này thì đầu tiên các bạn sẽ bấm vào nút là tạo tài khoản liên kết. Và ở đây các bạn sẽ chọn cho mình đó chính là cái mục là Google Trang tính nhá. Cái mục màu xanh này giúp mình nhé. Cái Google Sheet nha các bạn. Và ở đây các bạn ấn vào nút tiếp tục này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái email mà các bạn muốn cấu hình á. Ở đây thì mình sẽ chọn cái email này nha các bạn. Và mình ấn vào nút tiếp tục. Sau đó các bạn ấn vào nút là tất cả và ấn vào nút đồng ý này. Sau khi các bạn đã tiến hành là liên kết cái email để tiến hành là cấu hình form á, thì bây giờ các bạn bấm vào nút nhỏ phía bên trái màn hình là cấu hình form giúp mình nhé. Lúc này các bạn sẽ tiến hành ấn vào nút tạo cấu hình form và các bạn sẽ chọn cho mình là form data. Và ở cái form data này các bạn sẽ chọn vào cái tài khoản liên kết, tức là cái email các bạn vừa liên kết xong, và ấn vào nút chọn giúp mình. Ở đây á, thì nó sẽ yêu cầu chúng ta cần phải nhập chọn hoặc là tạo bảng tính mới hoặc là nhập ID bảng tính. Đấy, ví dụ như ở đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tạo một cái trang tính mới nha. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ vào trong cái tài khoản email và các bạn phải đăng nhập vào tài khoản Google của email vừa liên kết nha. Và các bạn nhớ phải lấy đúng cái email mà chúng ta vừa tạo. Bước số 2, các bạn bấm vào nút biểu tượng ứng dụng của Google. Các bạn sẽ kéo xuống và chọn cho mình cái mục là bảng tính. Ở cái mục bảng tính này á, thì các bạn sẽ tiến hành là bấm vào nút là dấu cộng giúp mình này, tạo ra một bảng tính mới này. Lúc này thì các bạn nhớ là lưu cái dấu trang này lại nhé. Ở đây chúng ta có nút lưu dấu trang này. Các bạn lưu để là đơn hàng landing page. Rồi các bạn ấn vào đây. Rồi các bạn gõ vào phía bên trái màn hình, chúng ta đặt tên cho nó ha. Đơn hàng. Ví dụ như ngày 15 tháng 1 chẳng hạn đi, mình sẽ ghi như vậy cho dễ quản lý. Landing page này. Sau khi các bạn đã tiến hành tạo ra một cái trang tính như thế này rồi thì bây giờ các bạn bấm vào nút ở phía bên trên cái link ấy, nó sẽ có một cái mục là cái đuôi. Cái đuôi này các bạn lấy cái ID và dán vào ở bên kia thì các bạn nhớ là nó nằm ở sau chữ D nhé. Sau cái dấu sẹt chữ D này và nó nằm trước chữ edit. Đó, chúng ta copy đúng cái dòng này cho mình nhé. Đấy, các bạn nhớ là nhiều bạn là copy chỗ này sai. Các bạn nhớ là nó nằm ở sau chữ D và nằm ở trước cái gạch của chữ edit ấy. Các bạn copy đúng chính xác cái này. Sau đó các bạn ấn vào nút là nhập ID bảng tính và các bạn sẽ dán cái mà chúng ta vừa copy được. Đây chính là cái ID của cái trang tính đấy. Các bạn sẽ ấn cho mình nút đồng bộ này. Ở đây ấy, khi mà nó hiện ra cái trang tính là sheet 1 như thế này hoặc là trang tính 1, tiếng Việt nó sẽ là trang tính 1. Một số tài khoản nó hiện là trang tính 1, một số tài khoản nó hiện là tiếng Anh thì nó gọi là cái set 1 của chúng ta. Thì các bạn sẽ ấn vào nút tiếp tục. Và ở đây các bạn sẽ đặt tên thôi. Ở đây mình đặt là đơn hàng 15 tháng 1. Được chưa? Landing page nha, cho dễ quản lý nha. Rồi các bạn ấn nút hoàn tất. Như vậy là các bạn đã tiến hành là chúng ta cấu hình được cái form thành công. Sau khi cấu hình được cái form thành công, các bạn quay lại ở cái mục landing page giúp mình. Các bạn sẽ vào trong cái mắt kính, tức là cái landing page của các bạn lúc này đang chỉnh sửa dở. Các bạn bấm vào nút 3 chấm ở đây và bấm nút chỉnh sửa builder. Ở trong cái nút chỉnh sửa builder này, các bạn rê chuột đến cho phần mình chỗ pop up. Các bạn bấm nút chỉnh sửa giúp mình. Các bạn nhớ bấm vào trong cái mục là họ và tên này và bấm vào cho mình cái chữ là lưu data. Ở cái phần lưu data này nó hiện ra một cái mục là cấu hình form. Click vào cho mình mục cấu hình form nhé. Ấn vào nút làm mới lại danh sách, nó sẽ hiện ra cái form mà các bạn vừa cấu hình xong. Ví dụ như đơn hàng 15 tháng 1 landing page, click vào đây giúp mình. Và ở đây thì các bạn sẽ ấn vào nút cho mình là nút cập nhật. Sau khi các bạn cập nhật xong, click ra bên ngoài và ấn nút đóng, kéo xuống phía bên dưới và chúng ta sẽ cấu hình luôn cả cái form dưới này. Các bạn sẽ ấn vào nút lưu giúp mình nhé. Và chọn cho mình cấu hình form này, đúng là cái đơn hàng này nhé. Rồi chúng ta ấn nút cập nhật. Lúc này các bạn ấn nút xuất bản giúp mình nhé. Và chúng ta sẽ tiến hành thử đặt một cái đơn hàng để coi là nó đã cấu hình đúng hay chưa. Bây giờ mình sẽ đặt thử một đơn nhé. Bấm nút mua, chọn sản phẩm ạ. Và cuối cùng ấn vào nút là gì ạ? Bấm vào nút mua ngay nhé. Rồi nó hiện như thế này. Bây giờ mình quay lại phía bên này. Sau khi mình đặt thử thì mình nhận thấy là nó đã nhận được cái dữ liệu rồi này.
Ví dụ như đây là cái ngày đặt hàng này, cái tên khách hàng, số điện thoại này, địa chỉ này, và cũng như là cái sản phẩm mà khách hàng đặt. Đó, thì như vậy là các bạn đã cấu hình thành công rồi, đúng không ạ? Đó, các bạn nhớ nhé, cái bước cấu hình này rất là quan trọng. Nếu như các bạn cấu hình sai thì các bạn không nhận được data. Thì khi các bạn chạy quảng cáo ra, đơn nó sẽ không đổ về, các bạn không có dữ liệu để có thể chốt đơn. Thì cái phần này nó hơi khó một chút, nhưng mà các bạn nhớ thao tác đúng để chúng ta có thể nhận được dữ liệu. Như vậy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta thiết kế và cấu hình form rồi. Tuy nhiên để có thể chạy quảng cáo ở trên nền tảng về TikTok thì các bạn sẽ phải làm thêm một vài bước nữa, đó chính là làm trang cảm ơn và làm trang chính sách bảo mật. Rồi, bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta làm cái trang cảm ơn. Đối với trang cảm ơn thì mình sẽ lấy cho các bạn một cái ví dụ như thế này, các bạn dễ hiểu nha. Ví dụ như đây là một cái landing page mà mình đã làm hoàn chỉnh rồi và mình đang chạy quảng cáo TikTok. Đấy, thì mình bấm, ví dụ như khách hàng bấm vào nút mua đi ha, họ điền một cái sản phẩm xong thì các bạn bấm nút mua ngay này thì nó sẽ chuyển qua một cái trang này gọi là cái trang cảm ơn. Để tạo trang cảm ơn này là gì? Để mình có thể đo được có bao nhiêu cái người mua hàng ấy cho nó dễ. Thế bây giờ các bạn quay lại landing page và bấm vào nút cho mình nút tạo landing page mới này. Và các bạn sẽ ấn vào nút là sử dụng giao diện mẫu. Ở đây các bạn ấn vào nút khác giúp mình. Và các bạn sẽ kéo xuống, ở đây nó có chữ là trang cảm ơn. Đó, ở đây thì mình sẽ sử dụng cái mẫu đơn giản nhất có thể thôi. Đây, mình sẽ sử dụng cái mẫu này nhé. Các bạn bấm vào đây giúp mình nhé. Và nhớ là trang cảm ơn. Và các bạn chọn cho mình là mobile only. Mình chỉ chạy TikTok thôi mà. Bấm nút tạo giúp mình nhé. Thì đối với trang cảm ơn thì các bạn sẽ làm sao cho nó đơn giản nhất có thể thôi các bạn nhé. Đầu tiên xóa cái logo này đi. Đấy, các bạn xóa mấy cái chữ này đi. Xóa hết đi các bạn. Trang cảm ơn thì các bạn chỉ cần có cho mình được hai cái thông tin đơn giản thôi. Đấy, thứ nhất là cái cảm ơn quý khách đã đặt hàng. Đấy, các bạn viết thêm cho mình cái văn bản vào đây này. Dán vào đây. Ok chưa ạ? Chọn cho mình chữ màu trắng đi, nền màu đen mà. Thế thôi các bạn. Các bạn kéo to lên nha. Cảm ơn quý khách đã đặt hàng. Đấy, to vào giữa này. Thứ hai nữa là các bạn phải có cái thông tin về liên hệ, tức là cái địa chỉ shop. Ở đây mình copy cho nhanh nhé các bạn nhé. Với trang cảm ơn thì các bạn làm đơn giản thôi, chỉ cần có một cái dòng cảm ơn và thứ hai là phải có cái thông tin liên hệ của shop. Nếu như các bạn muốn đẹp hơn thì có thể là thêm một vài cái hình ảnh sản phẩm hoặc là hình ảnh cái store cửa hàng của bạn vào đây cũng được. Nhìn cho nó đỡ trống trải, cho nó đỡ kiểu nhìn nó trống trải quá thì nhìn nó hơi ấy, thì các bạn cũng có thể thêm một vài hình ảnh vô, nhìn cho nó kiểu đẹp hơn. Đấy, nhìn cho nó đỡ trống hơn. Đấy, thì mình sẽ làm đơn giản thôi, mình làm cho bạn tầm là 4-5 cái ảnh gì đấy các bạn nha. Đấy, nhìn cho nó đỡ trống. Rồi, và sau khi các bạn đã thiết kế xong trang cảm ơn rồi thì lúc này các bạn vẫn làm cho mình bước tương tự nhé. Vẫn bấm vào nút thiết lập. Tất cả những cái trang landing page các bạn làm thì cần phải có cái bước này. Ấn vào cho mình nút sale và social. Ở đây mình sẽ đặt là trang cảm ơn nhé. Rồi, chúng ta sẽ làm đơn giản thôi các bạn. Ở đây mình sẽ làm nhanh thôi. Các bạn chọn vào hình ảnh sản phẩm khi chia sẻ này. Chọn cái hình ảnh thu nhỏ là chúng ta sẽ chọn cái logo của chúng ta thôi. Và lúc này các bạn bấm vào nút xuất bản trang cảm ơn. Các bạn chọn qua cái mục là tên miền riêng. Và lúc này các bạn chọn đúng vào cái tên miền mà chúng ta đã làm lúc nãy này. Và các bạn sẽ để là cảm ơn. Đấy. Rồi ấn nút xuất bản giúp mình nhé. Thì như vậy là bây giờ các bạn click vào, các bạn đã có được một cái trang cảm ơn như thế này rồi ha. Nó cũng khá là đầy đủ rồi để các bạn có thể là dùng để link vào trong cái form. Vậy sau khi các bạn làm xong cái trang cảm ơn rồi thì kết nối nó với cái trang giới thiệu sản phẩm như thế nào? Đầu tiên thì các bạn sẽ quay lại landing page này. Được chưa? Các bạn sẽ xóa cái đuôi này đi nhé. Các bạn xóa cái đuôi này đi nhé. Ấn Enter này. Các bạn quay lại đúng cái trang sản phẩm nhé. Các bạn vô đúng cái trang giới thiệu sản phẩm lúc nãy này. Các bạn bấm nút 3 chấm và bấm nút chỉnh sửa giúp mình này. Lúc này thì các bạn sẽ thấy là ở đây các bạn sẽ bấm vào nút là pop up. Các bạn bấm vào nút chỉnh sửa nhé. Các bạn nhớ click vào cái form và bấm vào nút lưu data. Các bạn nhớ này, khi mà chúng ta thực hiện một cái hành động mua hàng xong, các bạn bấm vào nút chỉnh sửa cái nút điều kiện giúp mình. Và cái hành động này các bạn chuyển sang cho mình là chuyển hướng URL. Chuyển hướng URL các bạn nha. Và nhớ là dán cái đường link trang cảm ơn vào đây. Đấy, copy cái đường link trang cảm ơn chúng ta mới làm vào đây, dán vào đây các bạn nha. Và ấn vào nút cập nhật. Và ấn vào nút cập nhật giúp mình nhé. Tiếp đến này các bạn kéo xuống form số 2, tức là chúng ta có 2 form mà. Thì các bạn cũng làm tương tự, bấm vào nút form, hiện ra cái chữ lưu data, click vào đây. Sau đó kéo vào ở dưới nút là hiện pop up định, bấm nút bút chì để chỉnh sửa này. Rồi các bạn bấm nút chuyển hướng URL và dán URL vào đây, cập nhật luôn cho mình nhé. Ấn vào cập nhật 2 lần các bạn nhé. Sau đó các bạn xuất bản này. Lúc này thì các bạn đã tiến hành là xuất bản thành công, click vào đây giúp mình nhé. Rồi bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đặt thử này. Mình bấm đặt thử một đơn hàng nhé. Coi nó đã chuyển qua được cái trang cảm ơn chưa. Bấm nút mua ngay các bạn nha. Rồi như vậy thì nó đã chuyển qua trang cảm ơn thành công rồi. Như vậy là bây giờ là đây, nó sẽ hiện data ở đây và nó sẽ chuyển qua cái trang cảm ơn luôn. Là cơ bản các bạn đã có trang giới thiệu sản phẩm rồi.
các bạn đã có cái trang cảm ơn rồi là chúng ta đã gần xong rồi. Và đối với nếu như bây giờ các bạn dùng cái landing page này để chạy quảng cáo Facebook thì các bạn có thể dùng để chạy được luôn rồi đấy. Còn nếu như các bạn dùng để chạy quảng cáo TikTok thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm thêm một cái bước nữa là trang chính sách bảo mật. Bởi vì có một số những cái điều kiện của TikTok ấy, thì nó sẽ yêu cầu chúng ta cần phải làm cái trang chính sách bảo mật thì chúng ta sẽ đỡ bị chết tài khoản quảng cáo hơn. Đó, thì trang chính sách bảo mật là như thế nào ha? Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm. Ví dụ như trang chính sách bảo mật thì ở đây nhé, bấm vào nút mua các bạn sẽ thấy là khi bạn bấm đặt hàng thì nó sẽ hiện đồng ý với chính sách bảo mật tại đây. Click vào trang chính sách bảo mật thì nó hiện ra một cái trang như này. Trang này thì nó kiểu là cái mẫu thôi. Các bạn có thể sử dụng công cụ ChatGPT hoặc là một số cái form để chúng ta làm ra trang chính sách bảo mật nhé. Ở đây thì mình sẽ tiến hành là bấm nút tạo landing page mới. Mình sẽ ấn nút sử dụng cái trang trắng và mình sẽ đặt tên là trang chính sách bảo mật. Mình sẽ chọn là mobile only, ấn nút tạo landing page. Tiếp đến thì mình sẽ ấn nút là thêm mới và mình sẽ chọn là cái mục là giao diện trắng này. Mình sẽ thêm văn bản vào. Ở đây mình sẽ ghi là chính sách bảo mật nhé. Các bạn sẽ đưa cái tiêu đề này lên trên cùng. Tiếp đến các bạn sẽ thêm cho mình ở cái phần văn bản nhé, đoạn văn này, các bạn dán vào đây. Ở đây thì mình sẽ copy cho nhanh các bạn nhé. Mình sẽ copy cho nhanh các bạn. Đấy, mình sẽ copy cho nhanh. Và mình sẽ thay mỗi cái tên miền thôi. Đây, mình sẽ kéo xuống các bạn nhé. Nếu như văn bản dài quá các bạn kéo xuống cái này xuống này cho nó đỡ bị trống này. Và mình sẽ đổi cái tên miền thôi các bạn. Mình copy mình đổi cái tên miền thôi. Tên miền của mình là mắt kính pro.shop đó ạ. Mình sẽ thay cái tên miền này các bạn nhé. Sau khi thay xong thì mình sẽ ấn vào nút xuất bản các bạn nha. Và mình sẽ chọn là tên miền riêng. Và ở đây thì cái đuôi mình sẽ để là chính sách bảo mật và bấm nút xuất bản các bạn nha. Như vậy thì mình đã làm xong cái trang chính sách bảo mật. Sau khi làm xong trang chính sách bảo mật rồi, các bạn sẽ quay lại ở cái phần là cái trang giới thiệu sản phẩm. Các bạn bấm nút chỉnh sửa giúp mình nhé. Sau khi các bạn làm xong trang chính sách bảo mật rồi, các bạn sẽ vào trong cái mục là trang giới thiệu sản phẩm. Các bạn bấm nút chỉnh sửa giúp mình này. Và ở đây các bạn sẽ tiến hành là thêm cho mình một cái phần. Ở đây các bạn sẽ tiến hành là thêm cho mình một cái dòng chữ nhé. Đấy, mình sẽ kéo cái form này rộng ra một chút các bạn nha. Đây, mình kéo rộng ra một chút này. Mình thêm một cái dòng chữ này, đoạn văn nhé. Đó, các bạn sẽ ghi cái dòng này vào nhé. Và các bạn sẽ kéo cho nó gọn lại và căn giữa cho mình nhé, cho nó đẹp. Ở cái phần chữ tại đây thì các bạn sẽ tiến hành là bôi đen cái chữ tại đây này. Các bạn in đậm nó lên. Các bạn sẽ ấn vào nút là liên kết. Đấy, chúng ta sẽ chèn cái link trang chính sách bảo mật vào đây nhé. Đây. Các bạn sẽ copy cái trang chính sách bảo mật và chèn nó vào đây. Các bạn bôi đen cái chữ tại đây này, bấm vào nút liên kết này. Và các bạn sẽ dán cái trang chính sách bảo mật vào đây nhé. Rồi các bạn bấm nút là đóng giúp mình. Tiếp đến đối với cái form dưới này thì cũng vậy. Mình sẽ kéo nó rộng ra một chút các bạn nha. Rồi mình kéo rộng ra một chút này. Ở đây mình sẽ copy cho nhanh các bạn. Mình copy luôn này. Đấy, mình đóng. Mình sẽ dán vào đây. Rồi mình sẽ kéo xuống phía dưới này. Rồi mình ấn vào nút xuất bản. Như vậy là bây giờ cái trang landing page của mình nó đã đủ những cái phần thông tin quan trọng. Đầu tiên là cái trang landing page mình đã đầy đủ về hình ảnh, thông tin sản phẩm. Và khi khách hàng bấm vào nút mua ngay thì nó sẽ hiện ra một cái pop-up như thế này để khách hàng đặt hàng. Đó, đối với pop-up này thì nó sẽ có một cái mục là tại đây là nó sẽ click thì nó sẽ ra cái trang chính sách bảo mật như thế này cho chúng ta. Nó đảm bảo quy tắc để chạy quảng cáo trên nền tảng TikTok. Thứ hai nữa là khi khách hàng click vào một cái sản phẩm bất kỳ và họ mua thì nó sẽ chuyển ra một cái trang cảm ơn để chúng ta có thể đo lường được có bao nhiêu người nhấp vào trang để xem, có bao nhiêu người mua hàng. Hôm sau thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn cách để dùng cái landing page này để chạy quảng cáo và gắn pixel như thế nào nhé. Thì sau khi mà đặt xong thì nó sẽ đổ data về như thế này và chúng ta sẽ xử lý đơn hàng và xử lý data để chốt đơn. Như vậy thì mình đã hướng dẫn cho các bạn chi tiết cách để chúng ta làm ra một cái landing page để bán hàng ở trên nền tảng TikTok, ở trên Facebook, vân vân. Và nếu như các bạn đang muốn sử dụng cái nền tảng landing page để chạy quảng cáo, ví dụ như các bạn đang bán TikTok Shop rồi nhưng các bạn muốn đi đơn ngoài này để có thể tiết kiệm về chi phí sàn, hay là các bạn kinh doanh, các bạn muốn đẩy một số những cái sản phẩm để tăng trưởng ở đa kênh, hoặc là các bạn đang làm về sản phẩm dịch vụ, sản phẩm số, làm về đào tạo bất động sản, du lịch vân vân, các bạn cũng có thể là khai thác cái nền tảng là quảng cáo thông qua landing page để chúng ta thu tập cái khách hàng tiềm năng để tăng doanh thu các bạn nha. Và chúc các bạn đăng ký và thiết kế thành công cái nền tảng landing page này. Những bạn nào mà có những câu hỏi, có những thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận bên dưới nha, và mình sẽ trả lời cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và chúc các bạn thực hiện thành công.